Xin chào mọi người. Chào mừng mọi người đến với kênh Trải nghiệm 21 ngày. Trong giáo hạt Gia Định, Tổng giáo phận Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, có một nhà thờ nhỏ xinh, không ở ngay mặt tiền, không được bao phủ bởi những hàng cây xanh, mà bị vây bởi các nhà hàng, cửa hiệu, các văn phòng, bãi đậu xe, vân vân. Đó là nhà thờ Thánh Martino de Porres, tọa lạc số 153 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 17, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Giáo xứ chọn ngày 3 tháng 11, lễ Thánh Martino làm bổn mạng. Theo dòng lịch sử, nhà nguyện của Viện Dưỡng Lão Thị Nghè là một trong 15 công trình được mẹ Benjamin, nữ tu dòng Thánh Phaolô, xây dựng từ năm 1876 trong khu đất rộng lớn 70.500 m² của Viện Dưỡng Lão. Từ năm 1858, sau những cuộc chiến tranh và những lần triều đình Việt Nam bách hại, tàn sát người Công giáo, đã phát sinh ra đông đảo các trẻ mồ côi, bơ vơ đói khát, lang thang khắp nơi. Rồi từng đoàn người chạy loạn, tập trung về Sài Gòn trong một điều kiện sống vô cùng tồi tệ, vướng nhiều thứ bệnh hoạn. Thêm vào đó là những nạn dịch tả, dịch hạch, nhiều bệnh nhân nghèo khổ, khốn đốn, không ai chăm sóc. Mẹ Benjamin đã thiết lập các cô nhi viện, nhà nuôi người già, ký túc xá, phòng nữ công, trung tâm phục hồi cho các thiếu nữ lỡ lầm, trường học, trường cho trẻ khuyết tật, trang trại cho trẻ mồ côi trưởng thành, vân vân, với mục đích đem tình thương của Chúa Kitô đến cho những người xấu số trong xã hội. Và mẹ đã gửi nhiều nữ tu đến phục vụ các nơi này, trong đó có Viện Dưỡng Lão Thị Nghè và nhà nguyện ở đây. Và theo giới luật, nhà nguyện đã được đặt dưới sự quản nhiệm của cha Sở Thọ Thị Nghè, đồng thời có cha Tuyên Úy ở lại để ban các bí tích cho những bệnh nhân và các nữ tu đang phục vụ tại đây. Vào tháng 6 năm 1975, nhà nước yêu cầu nhà dòng bàn giao Viện Dưỡng Lão. Đại diện Sở Thương binh Xã hội đã đến tiếp quản tất cả tài sản vật chất và nhân sự, chỉ trừ ngôi nhà nguyện và căn nhà các nữ tu đang ở. Đến năm 1983, Sở Thương binh Xã hội lại yêu cầu bàn giao ngôi nhà các nữ tu đang ở. Ngày 1 tháng 6 năm 1983, các nữ tu dòng Thánh Phaolô đã rời bỏ nơi mà các chị em trước đây đã khởi công xây dựng và tiếp nối nhau phục vụ hơn một thế kỷ. Cha Arcelon được ở lại tại ngôi nhà của các Tuyên Úy bên cạnh nhà nguyện. Mặc dù điều kiện sinh hoạt cũng như phương tiện sinh sống khó khăn, cha vẫn kiên trì hiện diện để giữ gìn ngôi nhà nguyện cho đến năm 2007. Vào thời điểm năm 2003 đến 2007, nhà ở của cha Tuyên Úy xuống cấp trầm trọng. Nền nhà bị ngập khi trời mưa, điện nước cũng không có, nên cha Long phải vào ở ngay trong nhà nguyện. Vào dịp lễ Phục sinh tháng 4 năm 2007, cha Phêrô Vũ Minh Hùng được Đức Hồng Y Gioan Bautista Phạm Minh Mẫn và cha Sở Thị Nghè giao nhiệm vụ sửa sang nhà nguyện, đồng thời chịu trách nhiệm tổ chức sinh hoạt mục vụ cho giáo khu 5 của giáo xứ Thị Nghè, là khu vực nằm chung quanh nhà nguyện này. Sau gần 4 tháng xây dựng và mua sắm bàn ghế cũng như vật dụng cần thiết cho những sinh hoạt của một nhà thờ, nhà nguyện được đổi tên là nhà thờ Thánh Martino de Porres. Ngày 29 tháng 8 năm 2007, Đức Hồng Y Gioan Bautista Phạm Minh Mẫn và các linh mục trong giáo hạt Gia Định đã đến cử hành thánh lễ tạ ơn và thánh hiến bàn thờ. Giáo xứ hiện nay có hơn 2.000 giáo dân. Cha xứ đã nhờ các nữ tu dòng Thánh Phaolô và các thầy dạy giáo lý cho gần 300 em thiếu nhi. Dù khuôn viên nhỏ hẹp, hơn 10 lớp giáo lý từ khai tâm, rước lễ, thêm sức đến bao đồng đã được tổ chức. Hàng tháng, cha Sở phát hơn 80 đến 90 phần gạo, mỗi phần là 10 kg, cho người nghèo khó khăn trong và ngoài đạo trong địa bàn giáo xứ. Khoảng giữa năm 2016, sau cuộc họp giữa ca xứ và hội đồng mục vụ giáo xứ,
giáo xứ đã mở quán cơm 2.000 đồng dành cho những người nghèo. Hàng tuần, từ thứ Hai đến thứ Sáu, mỗi buổi trưa có hơn 400 suất ăn được thực hiện bởi 20 người thiện nguyện. Giữa thời buổi khó khăn, có một bữa cơm trưa no đủ chỉ với 2.000 đồng thật đáng quý. Đó là một nét đẹp khó phai của sự hiệp thông phục vụ, đong đầy tình yêu thương. Nước uống Martino cũng giúp cho khoảng 10 người phục vụ kiếm thêm thu nhập hàng tháng trong việc đóng chai, bình và đem tới tận nhà cho người có nhu cầu. Lời kết: giáo xứ Thánh Martino là một giáo xứ non trẻ, mới hình thành được hơn 14 năm, không ở mặt tiền, khuôn viên chật hẹp, nhưng tuy nhỏ mà có vỏ. Giáo xứ giàu tình thương này đã thu hút được nhiều người tìm đến, đặc biệt là người nghèo và các bạn trẻ, trong các buổi cơm tình thương và trong các thánh lễ. Nguyện xin Thánh Bổn Mạng Martino de Porres chuyển cầu cho công việc phục vụ và bác ái tông đồ của giáo xứ được phát triển theo chiều hướng tốt đẹp. Cảm ơn các bạn đã xem xong clip này. Nếu thích, vui lòng nhấn like, share, subscribe và chuông để nhận được clip mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.